Hi everybody, this is SMY Multi Service. So today I will show you how to replace the broken screen for Acer Aspire 7 to 22 series. You can see the model right here. I will show you. I'll show you the story right here. Acer Acer 2720 series. So the first thing you have to do that you need to remove the old screen, the broken one. This is the laptop broke. I just remove the screen very easily, just snap the phone panel and move the another screen. So I will show you the screen that I bought from laptopscreen.com. They are a very good company. I already bought a lot of laptops from them. You can check the link I put below the video. This is the broken screen. This broken screen that I removed from the laptop. So I just got my order today. I just ordered yesterday and today I got it. They work. This company working very seriously, and they know how to ship it. My client need it, so I just order 1 day shipping. I love how that guy work. So let's remove. Very well packaged in the back. UPS. Big screen. Sao vậy? Chậm lịch lầm hả? So this is a screen I bought from I'm ordered from laptopscreen.com. So this is a laptop. So the first thing you need to do that you need to insert the new screen into the two frame. You can see the frame right here, the metal frame. Look, this is screen I'm ordered from laptopscreen.com. So just put right here, and don't forget to re-enter the cable flex. If you don't do that, the screen will not work. Just gently, unless you will prop. Snap it right here. Secure it. And put it into the frame, left and right frame, metal frame, and don't forget to put to screw and the below and front right here. Có trúng không?
Rồi điện lại cho ống cái mẹ được không? Right here and up from here. And then right now you put the screen into the back cover. This is back cover. Just be careful. Mày giúp anh với mày hết. Trời, thì đó bác sĩ nó bảo tưởng quá. Đừng không bố. Nhẹ. Ok, được rồi. Còn mét thì rồi. Thực ra thì từ lúc biết ông ra thì những cái gì suy nghĩ về những người đặc biệt đó em học tư tưởng quá nhiều, em rất nể rất là phục những người như vậy, cho nên ngày hôm nay gặp em đến chính này em thấy những điều đấy rất tuyệt vời đối với bản thân em, nhưng mà em nghĩ rằng có thể bản thân em những người họ không tiếp xúc nhiều với những con người như vậy thì họ sẽ có một số cái định kiến nào đấy, nhưng mà thực ra không quan tâm về việc đó. Em quan trọng ngày hôm nay em đến đây để tìm cho mình một cái gì đó thế là đủ. Em rất là sống là của em mới có, em không muốn nhận được quá nhiều, nhưng mà em thấy đây là một cái thú vị và có nhiều thứ để có thể tìm được, và mình sẽ bắt đầu bằng tình bằng. Em mong mình nói là với cái này. And right now you need to turn all the screen into the frame, the metal frame. Right here. Không, hôm nay về đây em không sai bởi vì đó là sự lựa chọn của em, và sai không thì chưa biết mà, đúng không? Để tâm sự thì chị em cũng rất là lớn ha, nhưng mà chỉ có điều lo sợ là sợ đã có đủ rồi. Nếu mà em hỏi em câu hỏi tôi xong tôi chọn là chưa
Don't forget over here. Em muốn nói là cái gì? Nói đi cô. Anh nhớ những gì anh nói nha. Cái lúc mà anh Thành sẽ nói là còn muốn điều gì chia sẻ cuối cùng với em không, thì anh sẽ chia sẻ điều đó là anh sẽ vẫn cứ lựa điều đấy. Nếu như ngày hôm nay không may em chọn sai thì anh sẽ vẫn lựa điều yên tâm, bởi vì xem là khóa ngoài kia rồi anh tự nhiên khóa rồi. Quen cũng khóa được rồi. Quá dễ thương, không biết nói gì hơn là tôi cảm ơn cái sự đàn ông của bạn ngày hôm nay. Đối với tôi thì đàn ông không phải là cái gì tính của họ, mà đàn ông hay không là do cái cách cư xử và cái đầu, cái cách mà họ giải quyết một vấn đề, cái cách mà tư duy về vấn đề, đúng hơn xử lý. Cảm ơn bạn rất là nhiều vì đã cho cái chương trình. Xin chào bạn. Phải với em nha. Phải với em nha. Không phải đợi em đâu, đừng có lâu quá. Phải là em không được chị. Em đâu đi là em được sẽ đứng ngoài vậy. Ơi, có em tin vào Darling. Một màu đỏ, một màu tím và quan trọng là hai màu sắc đã bị Hà Anh bỏ lỡ. Và phần cuối quý sẽ ra sao cùng vào lần chờ đợi sau ít phút. Còn gì nữa không? Hả? Không gì. Ơi, có em tin vào Darling. Darling. Yeah, wait. Yeah, wait. Thực tế. Mời Huy. Okay, let's open it before we install the phone completely to make sure it's working. Được thấy không? Ơi. Ra đây. Ra nè. So you can see the screen working well. I have no any problem. I don't have problem. So Ơi, ra đây. let Ra đây. I will leave it for my client. I will leave the black sticker here for my client to unseal. So I just need to install the back panel over here, the front panel over here, and then the job done. So thanks for watching. Please subscribe and follow. Nếu như người phụ nữ nào cũng biết cách tự tôn cái giá trị của mình lên như vậy thì không người đàn ông nào có thể bỏ rơi các bạn mà yêu họ, bởi vì các bạn là cái điều giá trị nhất đối với họ. Cách đây 1 năm nó cũng trong chương trình này, chị với cả anh Thành thực sự cái rất là quyết liệt về cái vấn đề rằng là đàn ông ngoại tình thì có nên tha thứ hay không? Thì Nên chứ là mẹ. cái người mà Theo anh thì đàn ông ngoại tình mình cũng có